Không hát được là thua đấy nhá. Có mưa rồi đây. Đâu, chưa nghe đấy. Bài đó. Tàu giống mày đấy. Tàu dưới cái đấy à. Có mưa đâu à. Anh em mình cứ để chân rồi mưa được. Mưa chiều nay trên phố chuẩn có cơn mưa về. Trên phố chuẩn có cơn mưa. Mở
cái gì? Cái gì cho đấy thằng mày? Mày đang ra lại rồi. Có việc mới. Đây là chủ đề mưa. Ờ rồi, chấp nhận. Bây giờ chúng ta chuyển chủ đề sang chủ đề khác. Nắng. Chơi đang chơi nắng này. Nắng khó lắm. Nắng khó lắm. Mình ra chủ đề khóc nha. Không khóc đâu. Khóc thì nhiều lắm. Khóc thì nhiều lắm. Cười cứ bên em mà chữa trầm trầm. Bây giờ ta hãy chơi cái trò này. Con trai hát một bài mà sau đó kết thúc. Cái tôi không phải đồ bình thường, đồ bình đỏ, đồ đeo nha. Nhu cầu phải lao lên.